thấy thế nào? How are you feeling? Bạn cảm thấy thế nào? Tôi cảm thấy or thấy. I feel or I am. Tôi cảm thấy thấy. Vui. Happy. Tôi thấy vui. I feel happy. Tôi thấy vui. Buồn. Sad. Tôi thấy buồn. I feel sad. Tôi thấy buồn. Khó chịu. Upset. Tôi thấy khó chịu. I feel upset. Tôi thấy khó chịu. Lo lắng. Nervous. Tôi thấy lo lắng. I feel nervous. Tôi thấy lo lắng. Giận dữ. Angry. Tôi thấy giận dữ. I feel angry. Tôi thấy giận dữ. Chán. Bored. Tôi thấy chán. I feel bored. Tôi thấy chán. Hào hứng. Excited. Tôi thấy hào hứng. I feel excited. Tôi thấy hào hứng. Ngại. Shy. Tôi thấy ngại. I feel shy. Tôi thấy ngại. Tự tin. Confident. Tôi thấy tự tin. I feel confident. Tôi thấy tự tin. Sợ. Scared. Tôi thấy sợ. I feel scared. Tôi thấy sợ. Ngượng. Embarrassed. Tôi thấy ngượng. I feel embarrassed. Tôi thấy ngượng. Bị phiền. Annoyed. Tôi thấy bị phiền. I feel annoyed. Tôi thấy bị phiền. Thất vọng. Disappointed. Tôi thấy thất vọng. I feel disappointed. Tôi thấy thất vọng. Xúc động. Emotional. Tôi thấy xúc động. I feel emotional. Tôi thấy xúc động. Bực. Wow. Mad. Tôi thấy bực. Wow. I feel mad. Tôi thấy bực. Wow. Xấu hổ. Ashamed. Tôi thấy xấu hổ. I feel ashamed. Tôi thấy xấu hổ. Nản. Down. Tôi thấy nản. I feel down. Tôi thấy nản. Cô đơn. Lonely. Tôi thấy cô đơn. I feel lonely. Tôi thấy cô đơn. Bối rối. Confused. Tôi thấy bối rối. I feel confused. Tôi thấy bối rối. Ghen. Envious. Tôi thấy ghen. I feel envious. Tôi thấy ghen. Áp lực. Stressed. Tôi thấy áp lực. I feel stressed. Tôi thấy áp lực. Thư giãn. Relaxed. Tôi thấy thư giãn. I feel relaxed. Tôi thấy
thư giãn. Thanks for watching. I feel so happy.